Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái clip để chia sẻ với những anh em mới chơi về 5 cái sai lầm phổ biến mà nhiều người chơi chúng ta đã gặp phải ở trong cái giai đoạn đầu của trò chơi và ở các máy chủ mới. Ok. Rồi, giới thiệu lại với anh em một chút là mình đã có ít nhất là 2 cái video clip liên quan đến các sai lầm của newbie hoặc là của những cái người chơi mới khi chúng ta tham gia vào trò chơi game Warpath này. Một cái video clip nó ở phiên bản 2.04 và một clip gần đây nhất liên quan đến review một cái account 60 triệu cách đây 1 tháng trước. Ok. Thì hai cái video clip này nó là hai trong số những cái clip mà mình đã làm về các sai lầm rất nhiều ở trong các cái account của người chơi. Và mình cũng đã có rất nhiều các video clip khác liên quan đến việc giải thích chi tiết cách để chúng ta có thể chơi cho trò chơi này nó dễ dàng hơn. Thì có lẽ là phiền anh em là chúng ta có thể truy cập vào cái channel của mình và chúng ta cùng xem qua một lượt, kể cả những cái video clip mà nó đã cũ mình đã để ở cái phiên bản là 2.04 này thì nó vẫn còn có giá trị đến thời điểm hiện tại anh em nhé, mặc dù là cái video clip đó mình đã làm 1 năm trước. Ok. Rồi, trong video clip này thì mình sẽ tiếp tục tổng hợp lại 5 cái sai lầm phổ biến nhất đối với những anh em newbie ở trong trò chơi game Warpath mà mình gần đây mình đã gặp rất nhiều khi mà rất nhiều anh em ở các máy chủ mới S50, S51, S52, S53 trở đi có nhã hứng gửi account cho mình để có thể review, để nhận xét và định hướng trò chơi game cho anh em làm sao cho nó tiện lợi nhất và nó thuận tiện nhất có thể. Ok, thì thông qua những cái account đó mình đúc kết lại là chúng ta thường gặp những cái lỗi sai lầm là như thế này. Rồi, lỗi sai thứ nhất là lỗi sai về cái cách mà chúng ta sử dụng vàng ở trong trò chơi game. Đây chính là cái phần vàng. Vàng này là cái vàng mà chúng ta phải bỏ tiền ra để mua. Còn cái vàng ở góc trên bên phải là 9.675 là cái vàng mà chúng ta kiếm được ở trong trò chơi game. Và đây là một cái đơn vị tiền tệ rất là phổ biến và rất đắt đỏ, rất hiếm. Đấy, ở trong trò chơi game này, và bắt buộc là chúng ta phải kiếm và tích lũy cái lượng vàng này hàng ngày. Nhưng một số người chơi của chúng ta ở trong giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta tiêu vàng nó không hợp lý. Không hợp lý ở chỗ là như thế này, chúng ta quá quan tâm vào cái phần VIP. Chúng ta đẩy tất cả những lượng vàng chúng ta kiếm được để nâng cấp VIP lên cao nhất có thể. Cái việc này thì nó cũng tốt thôi, nhưng khi mà chúng ta tập trung toàn bộ số lượng vàng chúng ta có vào cái phần VIP này thì đồng nghĩa với việc là các đơn vị xe tăng của chúng ta nó sẽ khá là yếu, rồi các đơn vị sĩ quan của chúng ta nó cũng sẽ khá là yếu, bởi vì chúng ta bỏ qua tất cả những cái thứ khác, chỉ đầu tư vào VIP thôi. Nhìn cái VIP nó rất cao thật đấy, nhìn cái tài khoản của bạn rất đẹp bởi vì có VIP rất cao so với những người chơi cùng trang lứa, cùng cái máy chủ của bạn. Nhưng chiếc xe tăng của bạn nó yếu hơn rất nhiều và sĩ quan của bạn nó yếu hơn rất nhiều. Mình từng xem một vài cái account của những anh em 48, 49, 50, 51, 52. Có những người chơi lên đến tận City 4 rồi nhưng mà chỉ có được mỗi một Percy là max skill, còn lại thì vẫn chưa có sĩ quan nào cả. Đó, đấy chính là cái sai lầm của mình khi mà mình tập trung quá nhiều vào phần VIP. Thế thì nhiều câu hỏi đặt ra là VIP bao nhiêu thì đủ. Thì cái này có lẽ là mời bạn xem lại video clip của mình về cái cách mà chúng ta tiêu dùng vàng làm sao cho hợp lý nhé. Thì cái điểm đặc biệt mà các bạn nên chú ý đó là chúng ta lên một cấp VIP xong thì chúng ta sẽ dừng lại một chút để chúng ta kiểm tra xem là đơn vị xe tăng của chúng ta chiến đấu như thế nào ở ngoài chiến trường, sĩ quan của chúng ta như thế nào ở ngoài chiến trường. Tốt nhất là bạn có thể bỏ một chút thời gian ra để hỏi những người chơi cùng với mức lực chiến của bạn hoặc là chơi cùng với thời gian của bạn, xem họ có bao nhiêu sĩ quan và họ tiêu dùng như thế nào.
Đó chính là một cái phần khảo sát rất có ích đối với cái tài khoản của bạn để nhận định xem là tài khoản của bạn nó có bị thua kém so với những người chơi khác hay không. Được chưa? Rồi, cái thứ hai là phần tiêu dùng vàng. Mình thấy rất nhiều người chơi mua dùng vàng để mua những cái món đồ ở trong phần shop VIP này một cách vô tội vạ. Một cách vô tội vạ là gì? Chúng ta thiếu cái gì là chúng ta mua cái đó. Đó chính là cái sai lầm của các bạn. Bởi vì các bạn không hiểu tại sao mình lại thiếu cái đó trong khi người khác thì lại thừa. Mình lại cứ phải đi mua trong khi người khác thì lại không cần. Được chưa? Cho nên thành ra là các bạn tiêu vàng vào cái phần shop, mua trong shop VIP này rất là nhiều. Cái này mặc dù là nó có tính giảm giá là 70%, 80% thật đấy, nhưng nó vẫn là xa hoa và hoang phí đối với những người chơi nông dân như các bạn. Ví dụ mình từng thấy có rất nhiều người chơi nông dân bỏ tiền, bỏ vàng ra để đầu tư mua cái phần tượng vàng này thay vì các vòng quay may mắn. Đó chính là cái sai lầm của các bạn. Được chưa? Đó, thì đây là cái sai đầu tiên, bởi vì từ cái việc sai lầm này nó kéo theo rất nhiều các sai lầm khác. Ví dụ như là VIP cao nhưng mà xe tăng của bạn yếu quá, xe tăng rồi pháo binh của bạn nó yếu quá thì bạn không thể nào mà đi được chiến dịch. Bạn không clear được cái map chiến dịch thì bạn sẽ không có nhiều tài nguyên. Đây là cái phần chiến dịch này, bạn sẽ không có nhiều phần tài nguyên để bạn có thể mua được các cái món đồ ở trong này. Mà bạn không mua được món đồ trong này thì bạn lại quay lại cái vòng xoáy là bạn phải dùng vàng để mua các món đồ này để bù đắp lại. Đó chính là cái sai lầm mà chúng ta cần phải rút kinh nghiệm ở đây nhé, là dùng vàng nó một cách hợp lý và tránh cái trường hợp dùng vàng tiêu cực là nghe những người chơi khác ôn in vào VIP cao quá nhưng mà xe tăng của chúng ta yếu, thì bạn sẽ bị mất đi cái niềm tin, bạn sẽ mất đi cái sự hứng thú khi chơi trò chơi game này. Bởi vì xe tăng yếu quá, ra ngoài là chết thì bạn sẽ nhanh chán và bạn sẽ nhanh bỏ máy chủ hoặc thậm chí là bỏ cái trò chơi game này. Okay. Rồi, cái sai lầm thứ hai đó chính là các bạn ở trong giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta bỏ qua cái mục nghiên cứu rất nhiều. Ở đây là các mục nghiên cứu liên quan đến hai nhánh công nghệ, là hai nhánh công nghiệp, là hai nhánh công nghệ là cái phần cây công nghiệp và cây quân đội. Chúng ta thường tập trung chủ yếu và hay bị sao nhãng vào những cái nhánh, vào những cái cây nghiên cứu khác ngoài hai cái cây nghiên cứu này. Trong khi đó thì bạn vẫn chưa hoàn toàn nghiên cứu tối đa được hai cái cây này mà bạn đã bỏ qua nó và nghiên cứu những mục khác. Đó chính là cái sai lầm. Tại sao? Mình thấy rất nhiều người chơi chưa nghiên cứu nổi cái mắc đến cái phần công nghệ máy tính này. Cái mục này nó sẽ cho phép bạn là giảm cái thời gian nghiên cứu của tất cả các hạng mục khác đi rất là nhiều. Nó giảm đến 25%. Nó bằng một tá các cái tăng tốc mà bạn có thể kiếm được thông qua làm nhiệm vụ, rồi thông qua nhặt dương, thông qua mua sắm ở trong các shop liên quan đến phần tăng tốc. 25% này nó là rất lớn, nhưng mà nhiều người chơi thì chỉ nâng được đến cấp 7, cấp 8. Còn lại thì chúng ta không nâng đến cấp 10. Trong khi đó thì các bạn lại đầu tư vào những cái mục khác để khiến cho là ví dụ như là mục sản xuất này thôi chẳng hạn, đúng không? Mặc dù là nó cũng có ích đấy, nhưng so với cái phần nghiên cứu này thì nó không đáng, mà chúng ta nên tập trung là mắc cái phần công nghệ máy tính này trước. Được chưa? Đây là một trong số những sai lầm mà ở một vài cái account mà mình đã gặp là nhiều người chơi bỏ qua cái mốc này. Đó. Cái thứ hai là cái cây quân đội. Cây quân đội là theo như cái khuyến cáo của mình là chúng ta chỉ nên tập trung nghiên cứu vừa đủ để mở khóa cái mốc cuối thôi. Nói thì nói như vậy thôi, nhưng mà khi mà đến cái mốc cuối cùng là mở khóa sẽ level 200 cho các đơn vị quân đội, thì khi mà bạn đã lựa chọn được các đơn vị quân đội của mình để mình đưa lên level 200 trước, ví dụ như mình lựa chọn là bên Liên minh tự do chẳng hạn, thì mình sẽ chọn cái mục của Liên minh tự do trước. Trong khi đó hai cái mục còn lại thì bạn hoàn toàn có thể bỏ lại và nghiên cứu về sau. Bạn không cần thiết phải nâng cấp cả hai cái này, bởi vì nó rất là tốn kém về mặt tài nguyên, về mặt tăng tốc, mà nó không hỗ trợ nhiều bởi vì xe tăng của bạn không có. Được chưa? Rồi, đấy là cái điểm mà lưu ý. Nhưng cái điểm đáng chú ý ở đây là cái sai lầm là gì? Nhiều người chơi chúng ta bỏ qua hai cái mục này. Cái mục này, đây là 1 và đây là 2. Nhìn cái chỉ số 1% là như thế này thôi, nhiều người sẽ tặc lưỡi, nhiều người sẽ
coi thường cái việc là nâng cấp hai cái chỉ số này. Nhưng mà khi mà chúng ta nâng cấp đến mức tối đa là nó sẽ được cộng lên đến 25%. Đây tương đương với một số các kỹ năng của các sĩ quan rất đắt đỏ, được chưa? Nhưng mà chỉ cần thông qua nghiên cứu là chúng ta đã có thể mở khóa được hai cái này rồi. Đó, nhá. Thế thì một số các cái tài khoản mà mình đã xem là nhiều người chơi chỉ nghiên cứu đến cái mức level vừa đủ. Đấy, chứ sau đó là anh ta bỏ qua hai cái này và nghiên cứu sang cây công nghệ mới. Điều đó là cái điều không nên. Chúng ta nên tập trung vào hai cái này trước, sau đó mới nghĩ đến các cái công nghệ khác, bởi vì đây là công nghệ lõi để phát triển cái tài khoản của bạn nhé. Và sau này nó chỉ hơn thua về phần công nghệ thôi, cho nên là chúng ta càng phải tận dụng những cái công nghệ ban đầu đó, để đem lại cái lợi thế cho chúng ta. Rồi, và rõ ràng các cái mục còn lại ở phần sau này thì bạn chỉ cần nâng cấp vừa đủ thôi. Ok, đây chính là cái sai lầm thứ hai mà rất nhiều người chơi gặp phải ở trong cái phần nghiên cứu. Rồi, vẫn là liên quan đến phần công nghệ, thì cái sai lầm liên quan đến công nghệ đó là nhiều người chơi không nghiên cứu được đến cái công nghệ người giải phóng này. Đó, mà chỉ cần nghiên cứu sơ sài đối với cái phần vinh dự thành phố. Đây chính là cái bước thọt lùi tiềm ẩn của tài khoản của bạn so với những tài khoản khác. Đó, và nhiều người chơi thì lại nghiên cứu rất nhiều về các cái mốc đầu tiên, họ nâng cấp tối đa các cái mục này, trong khi đó thì cái mục người giải phóng thì lại không có, bởi vì lượng xu đóng góp thành phố nó yêu cầu đến tận 4.000, một cái con số rất lớn. Nhưng mà nhiều người chơi lại không đủ kiên nhẫn để tích lũy đủ 4 cái nghìn xu đóng góp thành phố này, cho nên là cứ được một chút xu nào đó thì anh ta lại nghiên cứu các cái mục bên dưới này, hoặc là chuyển sang các cây công nghệ cao cấp hơn. Điều đó khiến cho cái thời gian mà bạn nghiên cứu về cái mục vinh dự thành phố này nó càng kéo dài hơn, và nó càng kéo dài thì bạn càng thua thiệt hơn nhiều so với những người chơi khác. Cái này là cái mà rất nhiều người chơi đã ghi nhận về cái vấn đề này, được chưa? Rồi, cái sai lầm thứ ba đó chính là sai lầm về mặt xây dựng. Mình thấy rất nhiều người chơi nâng cấp các công trình nó không hợp lý lắm, thì mình phải ra video clip này để đính chính và hướng dẫn lại cho anh em. Đó là mình thấy rất nhiều người chơi nâng cấp cái phần sân bay này lên đến level rất cao. Mình không hiểu tại sao các bạn lại nâng đến level rất cao như vậy. Đấy, cụ thể có những người chơi nâng đến level 25, 26 hoặc là song hành cùng với cái nhà chính này. Ví dụ nhà chính 28 thì bạn ấy cũng cho cái sân bay này lên level 28. Mình không hiểu tại sao lại làm như vậy. Tại sao? Bởi vì bạn chỉ cần nâng đến level 13 là đủ lắm rồi, chứ không cần phải nâng cấp lên cao hơn. Nâng cấp lên cao hơn không cho bạn một cái lợi lộc gì cả. Và càng về sau thì cái sân bay này nó càng yếu đuối và nó càng phí. Đó, trong khi đó thì cái lượng tài nguyên lượng tài nguyên bạn tưởng chừng nó rất là ít như này thôi, nhưng mà nó rất hiếm ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Và toàn bộ những cái thứ như thế này mình tiết kiệm được thì mình sẽ đầu tư cho các công trình khác. Nó có lợi hơn rất nhiều so với việc các bạn nâng cấp sân bay lên level cao. Nó chẳng để làm gì cả, được chưa? Đấy, nhìn nó ít như thế này thôi, nhưng mỗi lần ít như vậy thì nó lại khiến cho các công trình trọng điểm của bạn nó bị chậm lại, được chưa? Hoặc là có những người chơi thì lại tập trung nghiên cứu vào xây dựng vào các cái công trình, các cái tòa nhà tài nguyên như thế này. Đó, mình thấy là nhiều người chơi đưa các tòa nhà tài nguyên này lên level rất cao. Đó, thì cảm giác ban đầu của các bạn cho rằng là khi mà mình nâng cấp các công trình này thì nó sẽ cho mình một cái lượng tài nguyên theo giờ, cảm giác thì nó nhanh hơn. Nhưng mà thực tế thì cái lượng tài nguyên mà bạn tiêu tốn để nâng cấp công trình này so với cái việc là cái lượng tài nguyên này dùng để trích xuất mỗi giờ ra thì nó không bằng nhau và nó rất là phí, được chưa? Thay vào đó thì các cái liên quan đến nguyên liệu sản xuất, nguyên liệu xây dựng này thì bạn nên tập trung vào những cái công trình mà mình đã có các video clip hướng dẫn trước rồi. Đầu tiên là phải làm sao nâng cấp được cái nhà chính này lên trước, được chưa? Sau đó là kéo theo đó là cái tòa nhà công nghệ này, và cái thứ ba là cái phần nhà sản xuất. Thì nhà sản xuất này bạn chỉ cần lên đến level 30 thôi là đủ rồi, còn đâu sau đó chúng ta lại phải chuyển cái thứ tự nó đi. Đó, và tiếp tục là tập trung vào cái trại lính. Đấy, trại lính số 1, trại lính số 2, trại lính số 3, số 4. Thậm chí nếu như còn thừa tài nguyên thì bạn cần phải nâng cấp vào tại trại lính số 5. Cái phần trại lính này nó sẽ tăng năng lực quân đội của bạn lên rất nhiều, và nó sẽ giúp bạn đi cái phần chơi chiến dịch này nhá.
Và cái sai thứ tư đó chính là cái sai về việc là ghép các đơn vị ở trong kho đồ của bạn. Đây là một trong số những sai lầm rất phổ biến của nhiều người chơi, và có lẽ là những cái người chơi đó đã không theo dõi các video clip của mình về việc hướng dẫn ghép đơn vị quân đội để làm sao tối ưu hóa nhất có thể. Đó, để làm sao bạn có một đơn vị mạnh mẽ nhất có thể. Đó, đây là một trong số những sai lầm mà mình thường gặp trong cái giai đoạn gần đây của nhiều người chơi khi mà đăng đàn hỏi trên group Warpath Việt Nam. Được chưa? Tại sao lại gọi đây là sai lầm? Bởi vì cái người chơi này đã ghép rất nhiều đơn vị mà dừng lại ở mức 7.0. Đó, chúng ta có thể thấy mouse nguyên mẫu 7.0, BM24 7.0, tiểu đội AK47 7.0, rồi pháo 7.0, flak 7.0, rồi lại một con pháo nữa 7.0, một đơn vị xe tăng diệt tăng 7.0 và một đơn vị xe tăng hạng trung cũng 7.0. Rất nhiều đơn vị 7.0 như thế này. Chúng ta sẽ tự mình làm chậm đi cái lộ trình, cái con đường để mình tiến lên hiện đại. Đó. Khi mà chúng ta có những đơn vị 7.0 như này, còn trong khi đó những người chơi cùng thời với chúng ta, họ đã có một đơn vị 7.2. Và việc có 7.2 như vậy thì nó là cái nền tảng để đưa cái tài khoản đó lên đến đơn vị hiện đại. Mà một cái đơn vị hiện đại thì nó khỏe hơn rất nhiều so với đơn vị cổ điển như thế này. Chiến đấu ở trên thực tế nó sẽ khác biệt rất lớn. Thế nên đây chính là cái sai lầm của các bạn. Chúng ta phải hạn chế làm sao ít nhất cái đơn vị 7.0 khác chủng loại nhé, khác chủng loại đi rất nhiều. Như thế này, ít nhất nếu như chúng ta đã quyết định nâng một đơn vị lên 7.0 thì mình phải tạo ra thêm 2 đơn vị khác nữa giống y xì như vậy lên 7.0. Ví dụ như bạn xác định đưa cái đơn vị bộ binh của phe đỏ lên 7.0 thì bạn cần phải đưa thêm 2 đơn vị bộ binh của phe đỏ nữa lên 7.0. Thay vì là một đơn vị dàn phóng tên lửa và một đơn vị pháo binh như thế này thì bạn đã có 3 đơn vị 7.0, 3 đơn vị 7.0. Sau đó là 3 đơn vị đó cùng ghép với nhau để thành một đơn vị 7.1. Tuyệt vời, được chưa? Như thế này thì là một cái sai lầm rất phổ biến. Sai lầm thứ hai của một người chơi khác, mình cũng thấy một cái sai lầm tương tự như vậy ở đây. Đấy. Ở đây thì cái anh chàng này còn có nhiều đơn vị 7.0 hơn so với những anh chàng kia rất nhiều. Đó chính là ở cái phe đảng trật tự, cái phe màu đỏ, anh ta có rất nhiều đơn vị 7.0. Mình có thể hiểu cái tình cảnh của anh ta ở đây là gì? Anh ta đang muốn tập trung đầu tư vào phe đỏ. Đấy, các cái số lượng thẻ phe của anh ta, thẻ chiêu mộ của anh ta dồn hết vào phe đỏ. Đấy, điều đó khiến cho cái tài khoản này có cái lượng đơn vị của phe đỏ rất là nhiều. Đó, thành ra anh ta có rất nhiều các cái đơn vị nhưng mà nó lại là 7.0. Thì tương tự như vậy, giống như cái tài khoản ở trước đây, đó là bạn này đang bị sai lầm về cái việc chúng ta ghép đơn vị. Mà một khi sai lầm về việc ghép đơn vị này thì chúng ta sẽ bị yếu đuối hơn so với những người chơi khác ở trên chiến trường. Vừa yếu đuối hơn ở trên chiến trường mà bạn có khả năng yếu hơn rất nhiều so với cái phần chơi chiến dịch. Mà mình nghĩ rằng cái bạn này là bạn đã thọt chiến dịch rất lớn. Đó, bạn chưa clear được cái map chiến dịch thì bạn lại càng thua thiệt so với những người chơi khác. Và cái việc thua thiệt đó thì khiến cho cái tài khoản của bạn đang còn một cái đơn vị level cấp 90 và thậm chí là hiện tại vẫn chưa có một cái đơn vị nào level 200. Đó. Và nếu như cái tài khoản này mà ghép đúng ra, ghép chuẩn ra là chúng ta đã có khả năng là đã có từ 2 đến 3 đơn vị 7.1 rất tốt. Ví dụ như phe của Đức này chẳng hạn là chúng ta đã có một đơn vị 7.1 rồi. Phe của Nga chúng ta cũng có ít nhất là 2 đơn vị 7.1 và chuẩn bị có đơn vị hiện đại đến nơi rồi. Điều đó chính là cái sai lầm của rất nhiều người chơi. Và mình hy vọng là những anh em mới chơi thì hãy xem những video clip như thế này của mình để có thể rút được kinh nghiệm. Ok. Rồi, cái sai lầm thứ 5 của nhiều người chơi, cái này thì mình cũng không gọi là sai lầm nhưng mà mình nghĩ là lên liệt kê vào sai lầm. Đó chính là chúng ta thường trú vào một trong số những liên minh yếu ở trong trò chơi game của chúng ta. Chúng ta đầu quân cho những liên minh mà nó không có tiềm lực về tài chính, nó không có tiềm lực về công nghệ cũng như là lãnh thổ và đất đai, tức là nó không có hướng đi. Đó, ví dụ như mình ở đây đang thường trú ở trong một liên minh chỉ có 152 triệu lực chiến.
Thế thì thời gian đầu của trò chơi thì chúng ta sẽ luôn luôn có sự cạnh tranh giữa các liên minh, có sự tan rã của các liên minh này nhưng có sự hợp nhất của các liên minh khác. Và nhiệm vụ của anh em ở trong giai đoạn đầu của trò chơi là chúng ta không nên tập trung quá nhiều vào một cái liên minh cụ thể nào đó, mà mình nên suy nghĩ và tìm kiếm lên một cái liên minh mà có thể giúp mình phát triển được quân đội, giúp mình phát triển được tài nguyên. Đó, thì việc tìm kiếm một liên minh tốt ở trong giai đoạn ban đầu sẽ giúp bạn có bàn đạp tiến xa hơn ở trong trò chơi game này. Đấy, một liên minh không tốt thì sẽ khiến bạn nó thụt lùi đi hơn rất nhiều so với những người chơi khác. Thế thì cái việc mà chúng ta xin được một slot vào các liên minh lớn thì lại phụ thuộc vào cách của các bạn chơi game. Đấy, có những người thì mang tinh thần dân tộc rất cao, nhưng có những người thì mang tinh thần cá nhân cũng cao hơn so với tinh thần dân tộc. Đó, thì cái tinh thần này thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tài khoản của bạn, được chưa? Bạn càng ở lâu trong những liên minh ít hoạt động thì cái tài khoản của bạn nó sẽ càng bị thụt lùi hơn và bạn sẽ càng thua thiệt hơn so với những người chơi khác, được chưa? Thì cái việc thường trú trong liên minh này chúng ta cũng cần phải nghe ngóng và tính toán ở các cấp độ thành phố cấp 1, thành phố cấp 2 rồi lên đến thành phố cấp 3 là chúng ta cần phải lựa chọn những cái liên minh làm sao cho nó tốt để sau này mình còn có cơ hội đầu quân để đi các cái chiến trường thành phố cấp 4. Từ đó thì mình sẽ có bàn đạp và có nhiều nguồn tài nguyên hơn để đầu tư vào cái account của mình. Như thế nó sẽ phát triển tốt hơn và khiến cho cái quá trình chơi game này của bạn nó sẽ bền bỉ hơn và nó được lâu dài hơn. Như thế cộng đồng Việt Nam nó sẽ vững mạnh hơn, thay vì là chúng ta bỏ game, thay vì là chúng ta nhảy sang các server khác thì như thế nó sẽ không hợp lý lắm, được chưa? Rồi, có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Trên đây là 5 cái sai lầm phổ biến của những người chơi game thủ Warpath ở trong giai đoạn gần đây mà mình có xem các cái tài khoản của các bạn để nhận thấy được những cái điều này. Thì hy vọng là các bạn có thể xem được video clip này để chúng ta có thể cùng nhau sửa và tránh những cái sai lầm này nhé. Cái thứ nhất là sai lầm về việc tiêu dùng vàng. Cái thứ hai là sai lầm về việc nghiên cứu công nghệ. Và cái thứ ba là sai lầm về việc xây dựng công trình. Và cái thứ tư là sai lầm về việc ghép các đơn vị. Đây chính là 4 cái sai lầm cực kỳ quan trọng mà các bạn nên tránh nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.